8 môn võ lâu đời chứa đựng nhiều bí ẩn nhất thế giới. Xin chào mọi người, thông thường khi xem những bộ phim của Hollywood, có lẽ các bạn đã từng theo dõi những trận tỷ thí ngoạn mục của những diễn viên võ thuật phương Tây như Chuck Norris, Jean-Claude Van Damme hay Steven Seagal. Tuy nhiên, những gì họ thể hiện là những môn võ thuật đã khá thông dụng. Trên thế giới, có không ít những môn võ độc đáo và lợi hại mà ít người biết tới. Bạn có thắc mắc đó là những môn võ nào không? Chúng ra đời ở đâu và chúng lợi hại như thế nào? Để giúp các bạn rõ hơn, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về 8 môn võ lâu đời chứa đựng nhiều bí ẩn nhất thế giới. Bắt đầu xem thôi nào! Kalaripayattu. Đây là môn võ cổ truyền của Ấn Độ, ra đời vào năm 1362 trước công nguyên, được coi là hệ thống võ thuật lâu đời nhất. Theo cuốn Bách khoa toàn thư, Bodhi Dharma, người đã sáng lập ra môn phái Thiếu Lâm Trung Quốc, từng có một thời gian dài học võ Kalaripayattu. Như vậy có thể khẳng định, phong cách võ thuật của Thiếu Lâm có ảnh hưởng nhất định từ Kalaripayattu, và môn võ này xứng đáng là cội nguồn võ học. Đặc điểm của môn võ này là các cú đá, đòn đánh, khóa xiết, sử dụng vũ khí và phương pháp trị thương. Các kỹ thuật được kết hợp trên cơ sở các đòn chân và tư thế mô phỏng động vật. Có hai trường phái cơ bản là Kalaripayattu phương Bắc dựa trên chuyển động linh hoạt, các cú nhảy, đòn thế phòng thủ và sử dụng vũ khí, trong khi Kalaripayattu phương Nam lại dựa vào chiến đấu tay không và tấn công vào các huyệt đạo. Cung phu Thiếu Lâm. Người Trung Quốc có thành ngữ thiên hạ công phu xuất Thiếu Lâm. Điều này nói lên vị trí quan trọng của võ phái Thiếu Lâm trong làng võ thuật Trung Quốc. Cung phu Thiếu Lâm là một trong các môn võ cổ xưa nhất tại Trung Quốc, bắt nguồn từ chùa Thiếu Lâm tại tỉnh Hà Nam. Các kỹ năng cơ bản của võ Thiếu Lâm thường tập trung vào khả năng chịu đựng, sự linh hoạt, tính bền bỉ và thăng bằng. Nó thể hiện niềm tin của người Trung Quốc cổ xưa về sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên. Trên cơ sở các chiêu thức quyền và cước, võ Thiếu Lâm gây ấn tượng với tốc độ ra đòn nhanh như chớp và sức mạnh phi thường. Nếu là fan của những bộ phim võ thuật Trung Quốc, đặc biệt nếu bạn đã xem xong Tuyệt đỉnh Cung phu của Châu Tinh Trì, chắc bạn đã được thấy sự ảo diệu trong từng chiêu thức của Cung phu Thiếu Lâm. Taekwondo. Taekwondo là môn võ thuật của người Hàn, khẳng định vị thế trong làng thể thao chuyên nghiệp thế giới. Nhưng xét về giá trị nhân văn, lịch sử và văn hóa, thì Taekwondo vẫn chưa đủ để so sánh với bộ môn tiền bối Taekyon. Năm 2012, Taekyon được Tổ chức Văn hóa Thế giới UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, và cũng là môn võ thuật đầu tiên trên thế giới nhận được vinh dự này. Taekyon có bề ngoài rất nhẹ nhàng, thậm chí nhiều người so sánh nó với thái cực quyền của nền võ thuật Trung Hoa. Tuy vậy, kỹ thuật của Taekyon thực tế đáng sợ hơn rất nhiều với hàng loạt kỹ thuật đạp, phá đầu gối đối thủ, các đòn tay đập mạnh vào cổ và hàm đối thủ, tựa như những cú đấm trên sàn boxing. Hãy thử tưởng tượng bạn sẽ tê tua đến mức nào khi rơi vào tay các võ sĩ Taekyon. Karate. Khi đến Nhật Bản, các bạn dễ dàng nhận ra một điều là karate được dạy ở mọi nơi, cho mọi đối tượng. Đây không chỉ là một môn võ tự vệ mà còn là tinh túy của văn hóa, triết học, nhân học và thiền học Nhật Bản. Karate hay Karate-do là môn võ thuật truyền thống của vùng Okinawa, Nhật Bản, được cho là đã có từ hàng ngàn năm trước. Karate có tiếng là nghệ thuật chiến đấu với các đòn đặc trưng như đấm, đá, cú đá cùi chỏ, đầu gối và các kỹ thuật đánh bằng bàn tay mở. Trong Karate còn có các kỹ thuật đấm móc, các kỹ thuật đấm đá liên hoàn, các đòn khóa, chặn, né, quật ngã và những miếng đánh vào chỗ hiểm. Người dân Okinawa đã phát triển các kỹ thuật chiến đấu tay không mạnh mẽ như một cách để tự vệ mà không cần sử dụng vũ khí truyền thống. Sumo Nhật Bản. Nhắc đến môn võ thuật Nhật Bản trưa danh thế giới, không thể không nhắc đến sumo. Đây là một trong những môn võ cổ truyền Nhật Bản có lịch sử lâu đời nhất thế giới, có nguồn gốc từ đạo Shinto. Hình thức đấu gồm hai người đàn ông lực lưỡng đứng đối mặt nhau trong một vòng đất, và một trận đấu sumo được kết thúc khi người này vật người kia ra khỏi vòng hoặc chạm xuống đất. Mặc dù các võ sĩ sumo nhìn trông rất đáng yêu, nhưng thực tế, để là một võ sĩ của bộ môn này không hề dễ chút nào. Vì sumo có các quy tắc phức tạp cả về mặt hình thức cũng như kỹ thuật về tư thế, tấn công và các chiến thuật. Mỗi năm, Nhật Bản tổ chức 6 giải thi đấu ở những nơi như Tokyo, Osaka, Nagoya và Fukuoka. Nếu có dịp đến đây, bạn đừng bỏ qua cơ hội được tận hưởng những trận đấu vô cùng kịch tính về sumo nhé. Pankratian. Pankratian là môn võ thuật chết chóc của đất nước Hy Lạp cổ đại, đã từng khiến quân Ba Tư kiêng sợ. Không những thế, nó còn được xem là nguồn gốc của môn võ thuật tổng hợp MMA ngày nay. Pankratian là sự kết hợp giữa đấm bốc và đấu vật. Môn võ này thi đấu không theo bất kỳ quy tắc nào, từ đá vào háng tới bẻ gãy ngón tay. Không chỉ là môn thể thao mua vui cho tầng lớp quý tộc và dân chúng, môn võ thực chiến này còn tỏ ra vô cùng hiệu quả trong chiến đấu đối kháng thực tế và được sử dụng bởi những nhà quân sự tài ba như Alexander Đại Đế. Dựa trên Pankratian, ông đã phát triển một đội quân hung mạnh, giúp ông đánh chiếm phần lớn lãnh thổ mà ông biết tới thời đó. Jiu-jitsu.
Ở Nhật Bản, còn có một môn võ cực kỳ lợi hại là vũ khí đặc dị của các samurai, ninja thời xưa, đó là bộ môn Jiu-Jitsu hay còn gọi là nhu thuật. Nguồn gốc và sự ra đời của Jiu-Jitsu vẫn còn là đề tài gây tranh cãi. Tuy nhiên trên thực tế, đây không phải là môn võ riêng lẻ mà nó tổng hợp các kỹ năng đỉnh cao của nhiều môn phái võ thuật cổ truyền của người Nhật. Với các đòn tấn công như vọt, khóa, đè, đấm, đá, điểm huyệt, đánh vào các khớp xương quan trọng của cơ thể, vân vân. Các đòn thế của Jiu-Jitsu thường rất hiểm ác. Chúng thường nhằm đến việc giết địch thủ trong nháy mắt, hoặc làm gãy tay, gãy chân, mù mắt, ác khẩu, tê liệt hoặc tàn phế suốt đời, vân vân. Do tính chất nguy hiểm và tàn bạo của nó mà ngày nay môn võ này rất ít được lưu truyền. Bokato. Chúng ta thường biết đến sự đáng sợ của MMA và Muay Thái qua những trận đấu kịch tính trong lòng bát giác hay những bộ phim hành động. Nhưng ít ai biết rằng có một loại võ thuật còn đáng sợ hơn MMA, nó được gọi là Bokato. Đây chính là quốc võ của Campuchia, xuất hiện cách đây 1.700 năm. Về chiêu thức, Bokato dựa trên những chuyển động của nhiều loài động vật khác nhau như đại bàng, sếu, ngựa, rắn và sư tử. Điều khiến Bokato khác hẳn với những môn võ khác là tính vũ bão phối hợp với thực tiễn chiến trường. Bokato có tới hơn 10.000 kỹ thuật sử dụng khuỷu tay, đầu gối, ném, vật, khóa, vân vân. Mặc dù dùng nhiều khuỷu tay, gối, nhưng kỹ thuật trong Bokato hoàn toàn khác với Muay Thái hay kickboxing. Theo ghi chép lịch sử, môn võ này từng được các vị vua Angkor sử dụng trong quân đội, từng trở thành một thế lực cực kỳ hùng mạnh ở khu vực Đông Nam Á trong hơn 6 thế kỷ. Bạn có suy nghĩ gì về nội dung video hôm nay? Mọi đóng góp cho chúng tôi, bạn hãy comment bên dưới nhé. Hãy like và share video nếu bạn thích nội dung hôm nay. Và chúng tôi cũng muốn nhắc đến các bạn, hãy follow kênh để cập nhật và xem được những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!